with great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sinh. Tình duyên diệu hạ luân giao đạo ngã mùng, như á liêu sanh thoát tư ly khổ đạt lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Su Che Đô Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zhao yu wo jin jian wen de shou zhi yuan jie Ru Lai Chân Shu Yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Venerable Novice Monks, and all good no advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、六祖、师父、上人、各位上弥、各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ, Hòa thượng Thiên Hóa, quý thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the first day of December. My goodness, this is the end of the year. Very soon already. And this is I believe, one of the last two lectures. There's one lecture this week and one more lecture next week. And then we begin the Phổ Chi. So this probably the last two lectures of the year on the Vajra Sutra, and hopefully next year we'll finish it. We go at this point. I'm thinking of doing a 6 Patriarch Sutra to round out, to complete the Chan teachings. Đây là chắc là hai cái buổi giảng cuối cùng của năm, tại tháng 12 tới nơi rồi. Thành ra sẽ giảng tuần sau giảng một bữa nữa, rồi hy vọng sang năm sẽ giảng xong kinh này, rồi bắt đầu giảng kinh lục tổ. Okay? All right. We are on slide 683, tấm 683. To remind you of the context, the sutra text says, the Dharma is level and equal with no high and low. Therefore, it's called Anuttara Samyak Sambodhi. To cultivate all good Dharmas based on no self, no others, no living beings, and no lives is to attain Anuttara Samyak Sambodhi. So, the basis of cultivation of this, to become a Buddha, is to cultivate the no self, no others, no living beings, no lifespan. Cái căn bản của cái tu luyện của cái pháp A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề này là nó dựa vào trên cái vô ngã, vô tha, vô chúng sanh và vô thọ mạng. Okay? This is a very, very profound statement. Cái này là một cái câu rất, rất là sâu xa. Okay? If
you want to become a Buddha, okay, you have to get rid of the self, discrimination of others, discrimination of living beings, and discrimination of a lifespan. Quý vị muốn thành Phật là quý vị phải gạt bỏ cái sự chấp trước về cái ngã, cái tha, chúng sanh và thọ mạng. Okay, all the dharmas, all the various pathways towards Buddhahood, okay, are based on this principle. Tất cả những cái pháp tu nó phải dựa trên cái căn bản này, vô ngã, vô tha, vô chúng sanh, vô thọ mạng. Any questions about this? Okay. So what is, if in order to become a Buddha, to attain, realize a Buddha fruition, you need to have a balance. To have no self, no others, no living beings, no lifespan. Quý vị mà muốn trở thành đắc cái Phật quả là quý vị phải có cái sự thăng bằng trong cái việc tu hành. Nếu quý vị mà không có cái ngã, không có tha, không chúng sanh, không thọ mạng, thì đó là gì? That is to cultivate wisdom. When you have, tức là tu cái huệ, you cultivate wisdom by getting rid of all these four, the attachment to the four marks. Folks, may I remind you, what the Buddha is teaching about now is he's educating the Bodhisattvas. He says, Bodhisattvas, if you want to complete your enlightenment, to perfect your enlightenment, you need to continue to cultivate in order to get rid of your discrimination of the self, of others, living beings, and lifespan. This, in other words, is not very, very flattering for the Bodhisattvas. The Bodhisattvas still have this problem. They still have a mark of the self, of others, living beings, and lifespan. In other words, I know it's not what you want to hear, because all of you have this image that the Bodhisattva is someone kind of, so lofty and so far removed from you, so perfect. Yeah. You're so attached to marks. What's the matter with you? This is what actually, I'm kidding. Actually, this is the tradition of the Asian. Ask Travis, ask Kim Dean. Kim Dean is no Buddhist, so she doesn't know. But Travis has been around Buddhism a lot longer. This is what they all have the attachment to, like Bodhisattva is like this perfect individual where you like God, like they're godlike. And they don't realize the Buddha spells it out right here. This is not nine words. This is the Buddha's word. It says, if you want to realize the Buddha fruition, you better work on your attachment to marks. Meaning that Bodhisattvas also have attachment to marks. How about that? Quý vị nghĩ lại chứ coi. Thầy biết á, trong cái truyền thống người Á Châu như quý vị, như anh Tràng này, là có cái ấn tượng là Bồ Tát là một cái người hoàn hảo, một cái người là giống như là trời, người là vẹn toàn. Mà Đức Phật trong kinh nói rõ ràng á, bởi vì Bồ Tát mà muốn đắc cái Phật quả là phải gạt bỏ những cái chấp bốn cái tướng này: ngã, thọ, chúng sanh, ngã, tha, chúng sanh và thọ mạng. Dễ sợ không? Đây là lời Phật nói nghe, nhưng mà thầy bịa ra đó nghe. Okay, yes sir. How common is it for bodhisattvas to be married and have children? Can Bodhisattva be married and have children? Well, I know they can, but how common is it that they do? How come they do? How common is it? How common is it? Yeah. It's very common. Yes, it's very common. You know that right now in this country, there are a lot of Americans, Caucasians, who are Bodhisattvas, who are married, who have children, whose level is higher than monks like me. Okay? Does it make sense to you? Quý vị thầy tin được không? Ông nói ngoài vậy cho có thông thường nếu Bồ Tát mà có vợ, con, có gia đình nữa là không?
Thầy nói chuyện nó thông thường lắm. Tại thầy nói thẳng quý vị, thiệt quý vị là Bồ Tát mà trong cái xứ Mỹ này có nhiều Bồ Tát người da trắng mà trình độ rất là cao, còn cao hơn trình độ mấy thầy nữa, mấy cô nữa. It makes sense to you? Of course, it's Why? a perfect vehicle to bring their followers into the world to be with them. See, the text is into procreation. He says, "What's better? How can you do better than have a bodhisattva make more baby bodhisattvas?" That's right. That's right. It's perfect vehicle. And they teach them from birth. That's one way, yeah. It's not the best way. Not the best way. Not the best way. I'll be happy to be born. Because the problem is that if it's a perfect vehicle, then they should have at least 10, 20 children, if you ask me. Maybe 100. Maybe you should have 10,000 wives. Why stop at 1 or 2? That's my problem. Too much trouble. Then how can it be perfect? Because that's much trouble. Yes, Vicky, you have any questions? Well, I was thinking if bodhisattvas still have problems in those 4 areas. Yes. To become a Buddha, then to become a Buddha is so much harder. I mean, if someone is able to reach the level of bodhisattva, is it possible they might fall? They might fall? Right. No. It's impossible. So they may make mistakes, but they're not going to fall. The problem, the difference between you and the bodhisattva is that when you make a mistake, you fall. Chances are that you fall. Okay? You can't handle your mistakes. The bodhisattvas can handle their mistakes. Okay? They have a long way to go before they can get to become a Buddha. No, the difference between us and the bodhisattvas is that the bodhisattvas can recover from mistakes. We can't. We cannot recover from our mistakes by ourselves. You need the help to recover from your mistakes. Cái sự khác biệt, câu hỏi người Bồ Tát. 谢谢你啊，这个茶会浓一点点啊，好 ，OK， 好，谢谢你，谢谢，阿弥陀佛，cái câu hỏi là Bồ Tát á, người ta có lúc làm lỗi đó, Bồ Tát thứ nhất ông Da Trắng nói là bây giờ như vậy Bồ Tát có vợ có con là tốt. Là như vậy để mà đem chuyện rất là tốt. Thầy nói ý ông nói là Bồ Tát là đẻ càng nhiều con thì càng tốt. Thầy đồng ý. Thầy nói như vậy, nếu mà ông nghĩ cái đó tốt như vậy, tại sao ông nói Bồ Tát có 100 bà vợ đi thì đẻ nhiều con còn nhiều Bồ Tát có lợi hơn không? Thành ra ông nói như vậy nhức đầu nhiều quá. Vậy thì nếu nhức đầu thì đâu phải là chuyện hoàn hảo đâu. Có người khác hỏi là Bồ Tát lúc mà làm lỗi đó có thể có bị đọa là không? Thầy nói không. Cái sự khác biệt giữa cái người phàm phu với Bồ Tát là chỗ phàm phu mà tạo nghiệp á, thì sẽ bị đọa, khó mà thoát lắm. Còn Bồ Tát mà tạo nghiệp không bị đọa, tại họ có cái phương pháp để mà gỡ được những cái lỗi lầm của họ mới thành Bồ Tát. Cái sự khác biệt với Bồ Tát biết có những cái phương pháp mà để gỡ được cái lỗi lầm. Người phàm phu không biết. Let me elaborate for you. This is very important. Remember this, my claim is that bodhisattvas can recover from their mistakes and ordinary people can't. Okay, why not? The difference is in the dharma they practice. Cái khác biệt là cái pháp mà họ tu. Okay? I give an example. Thầy cho quý vị một cái ví dụ. For some reason, I stumble into Master Shenhua.
There's nothing wise and nothing logical about it. I just stumbled to him because I just happened to be there. He just happened to be there. Nhưng khi thầy nghĩ là cái quá trình tu hành của thầy, bỗng nhiên thầy gặp Ngài Tiến Hóa, chứ không phải đi kiếm nữa. It's not like I had to go. I knew I had to go look for a teacher, and I have these lofty goals. I want to save the world. All those things. None of those things. I just stumble into things, just mesh. Những cái duyên nó tới, nó chín, nó thành như vậy. Nhưng mà thầy đi kiếm thầy, đi tầm sư hay là muốn đi cứu độ thế gian, không có như vậy. Okay? Điều cái trường là như vậy. And then afterwards, and I stumbled into him, and for 4 years I bitched. I said, I'm unhappy at this training program. It doesn't make sense to me. It may work for the Chinese, the Taiwanese, but I'm more American. And I cannot put up this kind of training program. Trong 4 năm thầy cứ than thầm, thầy nói trời sao cái chương trình sao nó vô duyên dễ sợ, nó vô lý dễ sợ. Cái chương trình nó có thể có lý với cái người Á Đông hay là người Trung Hoa hay là người Mã Lai Á, người Việt Nam nọ, chứ còn đối với người như thầy là theo trước giờ là chạy theo cái văn hóa Tây phương này, cái đời thầy chạy theo văn hóa Tây phương, thành nó đối với thầy đùng vào cái cách mà họ huấn luyện nó nặng cái vấn đề Trung Hoa, thầy khó chịu vậy sao? I was leaning towards the West since I went to a French high school. I was always influenced by the West. Okay, and I was enamored with the Western culture, the flashiness, the glamour, the attention, the individuality, me. I'm always excited about that. Okay, I was enamored with that. So to go into the state where go into a very, very Chinese way of training people, it really bothered the heck out of me for 4 years. I couldn't stand it. 4 năm trời thì than phiền, thầy nói trời ơi, tôi nguyện nhiều cái pháp tu luyện là cho người Á Đông thì được, chứ còn người theo cái theo mà khuynh hướng Tây phương như thầy thì chịu không nổi. Okay. 没有人翻译给你啊？而且对不起啊，我以为是 Amy 会到，还没来哈，好and later on I decided to leave. Sau đó thầy bỏ thầy đi, okay, thầy bỏ chùa thầy đi, and I travel, I go to other way places. Sau thầy đi gặp mấy cái chùa khác. Okay, and then it dawned on me. I mean, for people who are famous, who are successful, gặp những thầy các hòa thượng khác nổi tiếng, này nọ, and it dawned on me there's a difference, a glaring difference. Thầy thấy có nhiều cái sự khác biệt dễ sợ lắm. Okay, là in the morning ceremony, cái công phu khuya đó, okay, Master Sri Noa, okay, is one of the very few way places that would circumambulate and recite Medicine Master Buddha's name. Cái đạo tràng của Ngài Tiến Hóa đó là một trong những cái đạo tràng duy nhất, rất ít có trong thế gian bây giờ, mà buổi sáng công phu khuya là đi nhiễu, buổi sáng đó, đi nhiễu mà tùng Dược Sư, danh hiệu Ngài Dược Sư Phật. It's one of the few places that does that. Okay, you know why? Sau thầy mới thấy, thầy mới so sánh. All the other monks, the other senior monks, they say, oh, my dharma is very special. I like this, I like that, and all those. But I don't remember anyone who would recite the Medicine Master Buddha name in the morning recitation, in the morning ceremony. And later I understood why. Sau đó thầy mới hiểu tại sao. Because Master Sri Noa's Dharma, by reciting the Medicine Master Buddha's name, you eradicate all the precept violations. All the precepts violation, you violate all the precepts, your purity will be restored. Because of Medicine Master Buddha's vows. Okay. Sau thầy mới nhớ là té ra cái Ngài Dược Sư Phật có một trong 12 đại nguyện của Ngài á, là Ngài nói nếu như quý vị phạm giới á, mà tùng cái danh hiệu của ta đó, thì quý vị sẽ được hoàn toàn trong sạch lại. You see,
the point I'm trying to tell you is that he taught us the superior Bodhisattva Dharma. Thầy nói cho cái ví dụ này cho quý vị thấy đó. Cái người Bồ Tát như Ngài Thiên Hóa đó, Ngài có những cái pháp mà đặc biệt cho người Bồ Tát, thành nó có cái công dụng nó lớn lao hơn. Okay? Thành similarly, because you are ordinary people, that's why you don't have access to these, you don't know about these different dharmas that will help you recover from your mistakes. Thành quý vị thấy cái người phàm phu, cái tăng phàm phu, cái ni phàm phu không có biết những cái pháp đặc biệt của những ngài Bồ Tát để mà khi mà họ làm lỗi lầm, họ có cái cách để mà họ gỡ gạt được. Đó là sự khác biệt giữa họ có pháp hay là không có pháp. There's a difference between the dharmas you practice. Okay? So that's why when you ordinary people commit offenses, the offense will engulf you. Thành quý vị biết không? Những người phàm phu khi mà tạo nghiệp đó, cái nghiệp lực đó, nó sẽ chôn sống quý vị. Nó sẽ làm quý vị đọa. Whereas the Bodhisattvas, okay, they are a lot wiser than you. Okay? They realize when they realize they commit offenses, they have so many dharmas that help them recover. Thành cái sự khác biệt của Bồ Tát, họ có cái trí huệ nhiều hơn cái vị nhiều. Thành ra họ có, khi mà họ biết, họ ý thức được rằng họ đã có những cái tạo nghiệp thì có những cái phương pháp để mà họ có thể gỡ gạt được, mà mình không có, cái vị không có, cái làm không được. And better yet, I have a lot of people who come who on our Facebook page and our web page. Hơn nữa, mình cái chùa mình có mấy cái mạng, trên cái mạng, với lại có mấy cái internet Facebook. Họ cứ hỏi thầy hỏi. So many people ask me. They're asking, Master, I think I violated the 5 precepts. Please help me. What can I do? Thì có nhiều người hỏi thầy, mà bạch thầy, con đã phạm ngũ giới. Bây giờ con phải làm sao con gỡ gạt. And I said, I'm very sorry, I'm going to offend a lot of you, but you know, it turns out that they aren't, it's not something you can recover by yourself. Xong thầy mới dẫn trả lời người ta, thầy nói tôi xin lỗi, thầy sẽ thầm phật lòng quý vị. Sự thật là như vậy nè. Có những cái lỗi mà, những cái vụ giới mà quý vị phạm rồi, quý vị gỡ không được. Quý vị tự mình gỡ không được. Quý vị phải kiếm người thầy. You have to find a teacher who can help you recover, because you cannot recover by yourself. Okay? You can't, but it's like forever. Thì ra cái việc có thể gỡ được, nhưng đều từ gỡ một mình thì chắc là quá lâu đi. Nó khó quá đi, nó quá lâu đi. Tốt hơn hết là đi kiếm một thầy, nó tốt hơn. So I said, you better off looking for a teacher. Tiếng ngữ Tùng mà, như điền hả? 有的话你不懂，请你问一问，好不好？如果比方说你说这个粤语是这个是什么意思？可以吗？那比较对我来说就比较容易啊。我知道，可是谢谢你，对，没关系，我知道，可是这个我的精神就是要分享跟你我所知道的，所以大家都有机会学到，好不好？ So 你不要怕，不要害怕是浪费大众的时间，没有问题，随时可以问我，好不好？我知道，谢谢，好，Okay. So what happens is in the 5 precepts, when
So I told them, I said to so many people would commit the five precepts, would break the five precepts. They don't know how to recover because they never learn. Thằng quý vị biết đa số những người Phật tử mà thọ ngũ giới đó, người ta phạm ngũ giới, mà người ta không biết làm sao mà gỡ bây giờ. Tại sao? Tại mấy ông thầy không biết gỡ. It's because the teachers who confer the precepts to them don't know about the precepts. And certainly don't know how to recover from precepts. So I said, you better off finding a competent Sangha who can help you. They got offended. Rồi khi mà thầy nói là quý vị nên kiếm ông thầy mà có khả năng mà biết hiểu giới luật với là có khả năng giúp quý vị gỡ đó, thì họ nổi giận. Họ nói là sao thầy tu gì mà khó dữ vậy? They get offended. They say, why is it so difficult? We might as well not receive the five precepts. Nó nói thầy nói cái bộ tu hành mà khó như vậy thì thôi thọ ngũ giới làm cái gì? Okay? It's because it's Dharma ending age. Cái này là cái thời mạt pháp. Càng ngày càng người không hiểu cái pháp. No one understands the Dharma and they don't know. And they don't know the way to recover from mistakes. Đã không hiểu pháp mà không hiểu cái phương pháp để mà gỡ gạc khi mà mình bị lỗi lầm. Okay, so once the bodhisattva, the high level bodhisattva, not only can they recover from mistakes, they can also help you recover from mistakes. Khác biệt là vậy, những người Bồ Tát mà có trình độ cao đó, thì người ta có thể tự gỡ được, và người ta đã không có thể tự gỡ, không mà còn có thể giúp quý vị gỡ gạc cái lỗi lầm quý vị được nữa. Okay? Any questions about that? Okay. So, going back to slide 683. You practice. The basis of practice is no self, no others, no living beings, no lifespan. Okay. 根本你要成佛果的话，是你需要你的基础就是不要有一个我相，一个他相、众生相或者受者相。OK， 是那个很重要的。每个法门都是需要有这种的基础，不要这种的思想。Okay, so remember the practice, all the Buddhist practices are based on getting rid of the four marks of the self, of others, of living beings, and of a lifespan. These, okay, so go think about it. Why is that you also have to practice the no self, no others, no living beings, no lifespan, and so do bodhisattvas? Thì quý vị nghĩ lại cho coi, tại sao chúng ta phải tu như vậy, Bồ Tát cũng phải tu như vậy? So aren't bodhisattvas the same as ours? Không phải Bồ Tát với mình giống nhau hả? No, it's different levels. Your level of the self. Hey, what happened to you? It's basmati rice. Go and have some basmati rice. Never mind. Okay? Your basis of the mark of the self or others, a living being, a lifespan, okay, is a coarse form of attachment to those four marks. 你应该知道凡夫的思想，如果是我相、他相、众生相或者受相、受者相，是很粗。可是菩萨也有这四个相，可是他的执着是很维系的。Okay, you have to understand. Okay, on the surface, it appears as if the bodhisattvas also have the mark of the self or others of living being lifespan. Actually, it's not the same as yours. They're much more subtle, much more refined than yours.
Okay? So don't get a big head and say, oh, this bodhisattva are just like me. No, they're not. Yeah, they look like you, but they're not like you. Bạn đừng có hỗn, cứ nói là đừng có ngào màng nói là đấy là tôi Bồ Tát là khác nhau gì đó. Thầy nói không khác đâu, giống như quý vị, cái tướng thôi, chứ còn cái tu hành người ta khác. Okay? Any questions? And also, the bodhisattvas, they, at the same time, on slide 683, they practice the good dharmas. Rồi phần khác nữa, các ngài Bồ Tát cũng phải tu những cái thiền pháp. That is the part of cultivating blessings. Đó là tu phước. You see, the practice in order to get to the Buddha fruition, you need balance. Bởi quý vị thấy không? Muốn tới Phật quả là phải có cái sự thăng bằng. Okay? You practice wisdom and blessings. Quý vị thấy không? Vì phải cần tu vừa phước và vừa trí huệ. Okay? At any point along your journey, you still need that balance. Quý vị thấy không? Bất cứ trong cái chỗ nào trong quá trình của trên con đường tu hành, quý vị phải cần có cái sự thăng bằng như vậy, tu mới được. Any questions? And here's what happened, the reality. Here's what happens. You look at the ladder. Quý vị giống như cái thang vậy đó. The ladder. Okay? The ladder has two echelons, two big bars. Quý vị thấy cái thang nó có hai cái cột. Okay? And the practice is that here's what happens in your practice. Sự thật như vậy nè. Quý vị tu đó, quý vị leo như vậy, đi xéo như vậy này. This is what happens when you climb, when you cultivate. You go like this. You cultivate. If this is blessings, then you cultivate blessings, and then you plant. This is blessings. You cultivate blessings. When you have enough blessings, you cultivate. Your wisdom will increase. Sự thật quý vị thấy không? Thì quý vị tu giống như leo thang vậy. Cái thang leo thang nó đặc biệt, nó đi xéo, đi nghiêng, chứ không phải đi thẳng như mình leo thang thường đâu. Là quý vị có đủ phước á, thì quý vị dùng cái phước đó mà tu huệ, thì cái huệ nó thăng lên. Rồi xong có huệ rồi, mà có huệ mình dùng cái huệ đó để mình tu cái phước, để mình tới trình độ này. Okay? Nó tăng lên. Rồi xong mình từ cái phước này, mình dùng cái phước này, mình bắt đầu mình kéo cái huệ mình lên ngang với phước này, mình kéo lên trên đó. Okay? So, that is how you practice. Tiếng ở Tùng mà. It's not like this. It's like this. It's zigzagging. You zigzagging constantly. Mình cứ đi xéo hoài. Questions? That's called balance. Cái đó là cái sự cần thiết. And this is a problem with left home people, for example, or the people who come to the temple. They said, Master, teach me. Okay? So you want me to teach you wisdom. Okay? If you don't have enough blessings, the lesson cannot register. I plant the seeds in there. Yes, I plant you the seeds, but the seed will not sprout. Does it make sense? It's not like I don't teach you. I teach you, but you don't get it. Quý vị thấy cái lỗi lầm, cái sai lầm lớn nhất, cái người mà tới chùa là nói thầy con này con muốn học pháp thầy. Okay? Thầy đâu phải là mấy thầy mấy cô là bỏn sẻn đâu, nói là không dạy đâu, dạy hết chứ, dạy quý vị, mà dạy trồng cũng chủng tử cho quý vị trồng trong đầu này, nhưng để không có phước, thành cái này nó không đủ nước, nó không mọc ra một cây một cái được, chịu thôi. You see that? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. And then the Bodhisattva's pathways is that they get rid of the attachment to the self.
cái con đường tu hành của ngài Bồ Tát là phải qua những giai đoạn. These are the phases of attachment of the Bodhisattvas. Unlike you, mấy người Bồ Tát nó khác cái vị phàm phu quý vị. Các ngài phải qua cái giai đoạn là phải chặt cái ngã, they detach from the self. 他们菩萨的程度是他们先应舍这个我相，我的执着，然后要舍这个法的执着跟功的执着。And then afterwards, you have to get rid of the attachment to the Dharma and to emptiness. Okay? And in the process, they will then understand the following truth. Trong cái quá trình đó, các ngài Bồ Tát sẽ thấy như Đức Phật nói. They will experience what the Buddha has explained in this part of the sutra. It says, no such things as inferior superior roots. Họ sẽ thấy trong cái quá trình mà tu hành dạy học trò, in the process of teaching pupils, thấy lúc mà dạy học trò mới thấy no such thing as inferior superior roots. Không có gọi là căn cơ thấp là căn cơ cao. No such thing. Okay? There's no such thing as high or low dharma. Không có cái pháp cao, không có pháp thấp. Think about it. Okay? Think about it. This is very important. You know, like people like Tex, who says, I'm better than she, that's for sure. So I have better roots. I have better roots than the other person. No such thing. Cái này là không có cái sự phân biệt giữa là cái căn cơ cao, căn cơ thấp. Okay? Why not? Tại sao không có? The text says, I agree with the lecture is good so far until now. It doesn't make sense to him. Why not? Why are there no such thing as inferior, superior? Why is there's no such thing as high or low dharma? Tại sao không có cái cao, pháp thấp? Yeah. Everything is reliable and equal. Yes? They're void at all. Yes? Yes? No discrimination. Không cao, không thấp, không pháp bình đẳng, không có sự phân biệt. Kim điền, what else? Can you say? No? Anyone else? Huh? Emptiness? Everything is empty. All the reasons, tất cả những lý do quý vị nêu ra đều đúng hết. Yeah. Everything is empty. You can't discriminate. That's right. That's right. There's no such thing inferior, superior. Tại sao không có cao, có thấp, không có căn cơ thấp, căn cơ cao? Okay? Why not? Because you're not Bodhisattva, that's why you don't understand. Cái vị không phải Bồ Tát, thành cái vị không hiểu tại sao. Cái Bồ Tát không thấy có căn cơ thấp, căn cơ cao. You remember, the premise I said is that the Bodhisattva, in the process of cultivation, they discover, wow, there's no such thing as low and high roots, low and superior roots. Tại thầy nhắc cái vị lúc mà Bồ Tát dạy, cái việc Bồ Tát mới hiểu rằng không có cao, không có thấp, không có căn cơ cao, không có căn cơ thấp. Không có, hoàn toàn không có. Why not? It's not about the roots. It's about when they mature. Cái này không phải là cái căn cơ mà lúc nào nó mới chín. The seeds are there. In your consciousness, in your eighth consciousness, there are all kinds of seeds. Quý vị biết không, trong cái A lại giải thích quý vị đó, nó có đủ cái loài căn cơ ở trong, có loài cái mầm ở trong có sẵn hết rồi. Vấn đề là lúc nào nó mới chín thôi. And the question is when they're gonna mature. It's not about high or low, inferior, superior roots. There's no such thing. It's a matter of when they mature, when they sprout.
We all have some seeds. Mình có đủ cái căn, mình có đủ cái chủng tử rồi. Okay? So far so good? Does it make sense? Yes. Isn't the time itself is equally non-existent and empty? Not true. We're talking about the reality of the wonderful existence where there's a time. Okay? Is that the time is real to you? Any other questions? Câu hỏi là nói là không phải là không có thời gian, tôi nói có thời gian đó, trong cái diệu hữu làm sao mà không có thời gian, diệu hữu là có thiệt với quý vị. Yes, Vicky. So if we really have these seeds planted in us, I don't know how to say this. Could we, by our sincerity and desire to work harder towards that goal, accumulate or do more things, to gain more merit and virtue, to increase our blessings? The key is to work hard. Keep at it. Don't worry about it's better or inferior seeds. It's no such thing. That's the whole point. You work hard. You try your best. That's the key. Thì quý vị biết nếu như cái câu hỏi là nếu như vậy thì mình cần làm gì? Thì nói nếu như quý vị thấy rằng là cái căn cơ không có cao, không có thấp thì mình cần làm gì? Ai cũng vậy, chỉ cần tinh tấn mà tu, nỗ lực mình làm hết sức của mình thôi. Mình chỉ làm chừng đó thôi. Mình không cần biết cao, mình cần biết thấp. Okay? Yes. Doesn't it seem to you it depends on a person's personality? I mean, some people are just, they want to. They just are propelled to do something. And other people, well, they just don't care about it. Or Yeah, they can't find a motivation. There's no motivation. They don't see any interest. They're not there yet. Right. So to speak. So right. They're not going to get there yet. Right. So they're not going to. But guess what? Here's what you don't get from the bodhisattva perspective. The bodhisattvas, unlike you, are not attached to a lifespan. They don't see as teaching you this lifetime only. You see that? They don't see it. Oh my God, I better save him. I said, no. I wait until lifetime number 47. Now I save you. Now I plant the seed for that. Quý vị thấy cái khác biệt giữa Bồ Tát, cái cách nhìn Bồ Tát khác. Quý vị là bị kẹt vào cái tướng của cái thọ giả. Okay? Là thấy mình phải dạy cho tới bà 80 tuổi, mình dạy chừng nào mình dạy bây giờ. Okay? Người Bồ Tát, cô Bồ Tát, cái bà Bồ Tát thì nhìn khác mà nói là cái kiếp này chắc là mình phải cho trồng chủng tử. Cái kiếp khoảng chừng 47, số 47, sau 47 kiếp này mình mới cứu được cái bà này. Bây giờ phải lo trồng chủng tử trước. Okay? Họ đâu cần phân biệt là giỏi là dở đâu cần đâu. Họ chỉ cần nhìn cái cần làm cái gì để khi nào đời nó chín thôi. So what happens in the Bodhisattva? They keep on helping plant the seeds in you. They don't say, I better give you the lower seeds. If they do, you are in big trouble. Quý vị tưởng tượng nó ngược lại. Nếu quý vị là phàm phu, Bồ Tát nhìn quý vị nói, cái bà này dốt quá, thôi, cho cái chủng tử dở đủ rồi. Mấy chủng tử tốt mình cho người khác. Là quý vị chừng nào quý vị mới thành đạo được bây giờ. Yeah. So they, just like the Frenchman says, they semi over. This is a French joke. Semi-over. This is what the Frenchman like to say. Je sème over. Cái người Tây đó, người ta thích nói câu là tôi giải chủng tử trong gió. It means that I plant the seeds in the wind. This is what the Frenchmen say. That's when they sleep around.
A text will appreciate this. I plant the seeds in the wind. I throw the seeds in the wind. Mình thảy chủng tử ra thôi. Okay? So this is similarly, the Bodhisattvas, believe it or not, they have a similar attitude. Just say move on. Bồ Tát cũng vậy. Bồ Tát mà đâu phân biệt cái vị là giỏi dở đâu. Chỉ trồng chủng tử cái vị thôi. Okay? Họ chỉ trồng chủng tử cho quý vị để trong tương lai cái chủng tử tốt này, chủng tử kim cang này nó sẽ thành nó sẽ thành thục. So they plant the Vajra seeds in all of you. Doesn't matter how young or old you are, how smart or stupid you are, doesn't matter. The seeds are planted up to top-notch quality. Họ trồng chủng tử tốt cho quý vị, không cần biết quý vị giỏi là dở, quý vị già là trẻ, không quan trọng. Họ không phân biệt. Can you see it now? Does it make sense to you? Aren't we grateful? Aren't we glad they're doing it that way? I certainly am. Okay? No high, low dharma. Thứ nhì, không có pháp cao, không có pháp thấp. Why not? Certainly you cannot tell me that the Shrangama, the Mahayana is lower than Hinayana. Sao quý vị nói là pháp đại thừa sao thấp hơn pháp tiểu thừa được? No high, low dharma because the dharma is not for comparison. Cái vì cái người mà nói cái pháp mà là pháp cao, pháp thấp là cái người đó vẫn còn còn so sánh. Cái pháp không phải để mà so sánh. The dharma is not for comparison. What is the dharma for? The dharma is for helping Kim Điền, make sure she gets it. Cái pháp là nói để cho cái cô Kim Điền cô hiểu, mà cô hiểu là cái pháp tốt. If Kim Điền gets it, then it is a high dharma. If she doesn't get it, then we forget about her. She's too low. The dharma is too high for her. Okay? Nghe rõ không? Cái pháp nó không có cao, không có thấp. Cái pháp nó để phục vụ cho chúng sanh. Remember, the dharma is to serve living beings. There's no such thing as a high dharma or low dharma. Không có pháp nào cao, không có pháp nào thấp hết. Mỗi pháp nó đều để phục vụ cho quý vị. Every single dharma is being taught to you in order to help you. Okay? So Master Shay Hoa likes to say, bởi Ngài Tinh Hoa Ngài thích nói, he often says, if the dharma works for you, then it is a high dharma. Nhưng Ngài Tinh Hoa Ngài thường nói nếu như cái pháp này á, mà nó có lợi cho quý vị, thì cái pháp này là pháp cao. Okay? So there is no Hinayana, so Mahayana. Thành cái người thầy thì người ta không phân biệt là nguyên thủy hay là tiểu thừa hay là đại thừa đâu, không có đâu. No such thing, no such discrimination. Okay, any questions? Yes, sir. My question was just a while back you mentioned that there are lots of bodhisattvas that are appearing as lay people. Yes. I was curious what they're doing. What they're doing? Beats me. I know of one bodhisattva who is wasting his life. To me, it's a crying shame, but what can I do? Cái con người, cái ông này ông hỏi thầy vậy cho thầy mới nói vậy dạng là có người Bồ Tát làm tại gia thì mấy Bồ Tát tại gia làm cái gì? Thầy cũng hiểu, thầy biết một cái ông Bồ Tát này là giỏi dễ sợ lắm, mà đừng phí cuộc đời của ông, thầy cũng chịu thôi. At least I know a few bodhisattvas who I feel wasting our lives. But there's nothing I can do. Thầy quen ít nhất một vài người Bồ Tát, biết một vài người Bồ Tát tại gia đó. Thầy nghĩ đối với thầy, họ đang phí thì giờ của họ, phí cuộc đời của họ, mà thầy cũng chịu thôi. Okay? Maybe they have inferior root, chắc là tại cái căn cơ họ thấp. Or maybe they don't know any high dharma, chắc họ không biết pháp là cao. Yes? I'm being overly judgmental. Yeah, the bodhisattvas maybe they don't know very well
You don't understand my dharma at all. Part of your dharma is being judgmental of bodhisattvas. Maybe they're here to pay the debts. Có thể họ tới đây để họ trả cái nợ. You know, I know of some people who come here in order to save the family members. Tại biết có nhiều người Bồ Tát tới đây để cứu gia đình của họ, người thân của họ. There's some who came from the Pure Land to come back here. They're not very high level. They come here in order to save the family. Có những người chẳng hạn như từ bên Tây phương Cực Lạc trở về lại đây để cứu gia đình của họ. Họ chỉ làm một chuyện. They only come here for that reason. The primary reason is because they want to save their loved ones. They have that option. Because why? You know, because Amitabha agrees. He says, you should go there and save them. Isn't that beautiful? Think about it, Anna. You sit there and you meditate. You're nowhere. You're not even an arhat yet. And Amitabha calls you, hey, Anna, are you there? I say, yes, master. This is, I'm talking in Pure Land. I say, Anna, it's time for you to go back to the Saha world. I know it's going to be tough for you, but guess what? You got to do it. And that's the beautiful thing about the Pure Land. You don't worry about it. Amitabha sends you everywhere. Đây quý vị nghe cái chuyện này thầy tin chuyện có thật đó. Là quý vị đang ngồi tu bên Tây phương Cực Lạc đó. Còn cần nghe cho kỹ nè. Con tu hoài cả triệu kiếp rồi mà chưa tới đâu hết á. Ok? Cái xong rồi bỗng nhiên ngày kia ngày ai Di Đà Phật gọi điện thoại tới này con nghe con. Này con Ngân, con về lại quải Ta Bà đi con. Nó tại sao? Con phải đi cứu mẹ con. Nó nói con đừng có lo. thầy yểm trợ chứ con. She says, so that's what Amitabha calls Anna. And he says, Anna, you better go. Anna says, but I'm not ready. Amitabha says, don't worry. 1 year will be there. My disciple will be there. We guide you. Ngày thì Quả Ngân mới lật đật nói, đâu có được thầy, con chưa đủ sức. Thầy nói, ngày ai gì thật thầy nói, con đừng có lo, con thêm Bồ Tát ở đó, với đệ tử của tao nó ở đó nữa, con đừng có sợ vậy. So Yin went back here, became Vietnamese, and Anna came back here and became Mexican. You see? Đấy, nó khổ. Cái vị thấy hai những gì sao? Okay. Thành cái vị thấy họ lọt tọt trở về đây, họ làm người Việt, người Tàu, người Mễ Tây Cơ nó. Why? Because Amitabha is watching over you. Tại sao một khi cái vị đi tới Tây phương Cực Lạc rồi, cái vị trở lại đây, cái vị không kẹt được. You will not be stuck. Because Amitabha sent you. Tại vì ngài A Di Đà Phật gửi cái vị đi. Okay? You know, for example, I believe that some people come back to this world because they want to discharge their obligations. Nên thầy tin có nhiều người tới cõi Ta Bà này để mà trả nợ cho người thân nhân của mình. You know, like I give you an example of our young friend who killed himself. Cái ông cậu mà là trẻ mà tự tử đó. I feel he discharged his obligation towards his family. Thì tin rằng cái cậu đó cậu tới nó được trả cái nợ cho gia đình của cậu. Tới để mà lo gia đình của cậu. When he's done, he leaves. Okay? He took care of his family. Now he's back to the Pure Land. Bây giờ trở về lại Tây phương Cực Lạc. Because
If you don't, quý vị nghe chứ này, cái pháp, Phật pháp nó tuyệt vời. This is a wonderful thing about the Dharma. Because if you don't do it now, it's going to be millions more years before the people you love, we have a chance to be saved by you again. Tại nếu quý vị không làm bây giờ, nhiều khi quý vị có đợi cái triệu cái kiếp nữa mới có thể cứu họ được. Thành thế nào đợi? Sometimes you can't wait. Con đồng ý không? Họ tới mà tụ lại một chỗ lo chạy tới mà cứu cho chúng thôi, trễ không được. Tội nghiệp người ta khổ. If you don't save them, they're going to continue to suffer. Okay? It's very difficult. Quý vị biết không? Cái gọi là người này mới thấy được cái pháp vãng sanh này. You know that you have to go to human realm in order to be close to the rebirth Dharma. It's not available to the gods. Cái quậy, cái đến trời đó, không có đâu nha, đi không được đâu. Không dễ đi đâu. Okay? Isn't that wonderful? You feel good? See, this is why there's people who are much wiser than we are. They have all these the big picture. Thành có những người như là Phật Bồ Tát, người ta thấy được cái sự việc nó rộng hơn. Tinh nó tùng mà. Tùng như điện, 这个是很重要的。我相信是有很多人从西方极乐世界回去娑婆世界，是为了救济他所爱的人，因为是阿弥陀佛告诉他们应该这样子做。Okay? And this is a beautiful thing about the rebirth Dharma, about the Pure Land Dharma. Once you get that, cái này là cái đặc điểm của bên pháp tịnh độ đó. Một khi quý vị tới qua cõi Tây Phương Cực Lạc rồi, Đức Phật lo cho quý vị. When you get to the Pure Land, Amitabha Buddha will take care of you. You know, wonderful. Quý vị thấy tuyệt vời dễ sợ. Đức Phật lo cho mình. It's part of your cultivation. Cái này là từ cái này là cái phần tu hành của quý vị. Why is it? Tại sao nó chuyện nó xảy ra như vậy? Because in the past you made the vow. You said I will save you. Tại quý vị trong quá khứ đã từng phát nguyện, phát thệ rằng quý vị sẽ cứu cái người quý vị thân yêu, thương yêu. 因为是过去的你已经发愿，就将来会救度他们。所以时间到了，你会有机会救他们。Okay? All right. No transformation city ultimate nirvana, không có cái hóa thành mà cũng có là cái rốt ráo, niết bàn rốt ráo. Okay, this refers to the attachments of the sound hearers and the bodhisattvas. Quý vị, cái này cái sự không có hóa thành, không có niết bàn, tại cái nó là cái chấp trước của những cái người cái bậc thánh nhân. Thanh văn thì chấp vào cái hóa thành, cái Bồ Tát là chấp vào cái niết bàn. Okay, the sound hearers, they are attached to the transformation city. This is from the Lotus Sutra, where there's an analogy that the Buddha used, that the Buddha is like a guide who's leading a lot of travelers, and the travelers got tired and thirsty and dejected, and they want to quit. They said, no, this is the journey is too long. Cái này là cái hóa thành là một cái ví dụ mà trong kinh Pháp Hoa Đức Phật dùng đó. Đức Phật dụ là cái tu hành giống như là Đức Phật là một cái người hướng dẫn một cái nhóm người đang đi lữ hành, một cái lữ khách đi xa. Thì lữ khách đi xa có họ mệt mỏi, họ đói, họ khát,
họ thất chí, họ muốn bỏ cuộc, thì cái người Phật á, là cái người dẫn đường đó mới dẫn họ tới một cái hóa thành. So what happened is the guide brought them to Transformation City. Okay, he brought them to a city where they find water, they find flowers. Họ tới đó họ nghỉ ngơi, họ ăn uống, họ khỏe mạnh lại. And then what happened? The travelers, when it's time to go, they said, no, I don't want to go anymore. I'm perfectly happy here. Why should I go? Và khi mà lúc mà họ phải ra đi, tiếp tục đi, thì mấy cái người lữ khách mới nói, tại sao đi làm gì? Tôi nhớ lần trước khi mà tới đây, tôi cực khổ, tôi đói, tôi khát. Vì tôi đi làm gì? Tôi có tất cả gì tôi muốn ở đây rồi. Đi làm cái gì nữa? So the traveler said, I got everything I want here. I never have it this good before. Why should I leave anymore? Okay? And that's why it's called the attached to the transformation city. Cái đó gọi là chấp vào cái hóa thành, tham cái sự sung sướng. Does it sound familiar to you? Huh? You attach to the pleasures. Quý vị chấp vào cái sung sướng. Hoa trần 是从法华经来的，你知道这个比喻吗？化成就是有很多人在游行，佛就是好像一个导师，他们就是在那个旅客是很累很渴所以他们要放弃，要回去了。所以佛马上教他们前面是有一个化整，你可以休息，可以喝，可以吃所以他们来到化整，他们休息了，喝了，吃了，很高兴。所以要在开始的时候那旅客们就说所有的东西我需要的都在这里，我们不要去了，就在这里，就是这种那个是比喻化整的比喻涅槃有余的涅槃，听得懂吗？很清楚 ，OK， too bad， 可惜。Okay, does it matter? You understand that? This is a very, very concept of transformation city. Cái hóa thành này là một cái quan niệm mà bên Kinh Hoa Nghiêm dạy là những cái người thanh văn đó, họ chấp vào cái niết bàn hữu dư, họ có sung sướng, họ không muốn đi tiếp nữa. Okay, this is what happens. The transformation city is an analogy that's used in the Dharma Flower Sutra, which I probably explain after 6 Patriarch Sutra. Okay. So promises. I know. This is an analogy of the sound hearers attaching to the nirvana with residues. That's all it means. Okay. And alternate nirvana is the attachment of bodhisattva who says, I'd rather go to nirvana. Okay. Bodhisattvas don't say that. They don't. Yeah. Yeah. Actually, truth of the matter is that unlike the arhats, the bodhisattvas don't attach to ultimate nirvana. They don't. That's why they bodhisattva. Okay. But this is like like an expedient that the Buddha uses. In actuality, if you're a bodhisattva, you are not. A bodhisattva would never attach to nirvana. Never. It's not even, they don't even think like that. But this is like a contrast. Okay, that's all. That's all it meant. It's just like a metaphor. It doesn't apply to bodhisattva. They have no such attachment. Period.
Ok. Thành ra thiệt ra quý vị là cái người Thanh Văn mới kẹt vào cái niết bàn hữu dư. Thiệt ra ngài Bồ Tát chân chính, ngài Bồ Tát thiệt sự họ không chấp vào cái niết bàn đâu. Họ không bao giờ chấp niết bàn. Họ mới là Bồ Tát. Cái người Bồ Tát không bao giờ chấp vào niết bàn, không bao giờ. Ok. Nên cái dùng là cái này chỉ là cái dù để cho người ta thấy, cho vì thấy cái sự chấp trước thôi. Ví dụ chấp trước thôi, trong. Ok. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Bodhi is no attachment whatsoever. No distinction, no attachment, không phân biệt. Cái Bồ đề là không phân biệt, không có so sánh. Any questions? All right. 684. Tấm 684. Mahaju, which is one of the eminent Chan patriarchs. Ngài Mã Tổ là một trong những cái vị tổ sư rất là quan trọng trong lịch sử thiền tông của người Hoa. One of the eminent Chan masters in China, in the Chinese meditation schools. Okay, he fathered, he taught a lot of important Chan patriarchs. He's a teacher of two lineages of the Wei Yang and Lin Chi lineage. Hai những ngài Mã Tổ, một cái vị tổ sư mà làm thầy, là người đã huấn luyện, đào tạo ra hai cái nhân tài của cái dòng thiền của bên Trung Hoa đó, là cái dòng Quy Ngưỡng, cái dòng Lâm Tế đó, là mấy cái vị đào tạo tổ sư sơ tổ, cái dòng đó là học trò của Mã Tổ. So the founders of our lineage of Wei Yang and Lin Chi is those founders are disciples of Mã祖. Okay, ngài Quy Sơn với ngài Lâm Tế là hai ngài tổ sư đó, cái dòng của Quy Ngưỡng, dòng Lâm Tế đó là đều là học trò của ngài Mã Tổ. Okay, Mã祖chỉ是维养宗跟林继宗的师父。Okay， 那位维山老师跟林继禅师都是马祖的徒弟。Okay， 马祖is famous for his teaching. He says the mind, this mind is the Buddha. Ngài Mã Tổ ngài dạy sao? Ngài nói cái tâm này á, ok, là Phật. He's the first one to teach that. Ngài là người đầu tiên dạy cái câu này. And then later on he elaborated, sau này ngài giảng thêm cái tâm này Phật nghĩa là sao? He says this ordinary mind, ok, cái tâm bình đẳng này, cái tâm bình thường này, ok, bình trạng xin chiêu sư phụ, cái tâm bình thường mỗi ngày đấy là tức là Phật. What is this ordinary mind? Cái tâm bình thường là gì? This ordinary mind does not have intentions. Cái tâm bình thường là không có tác ý. Okay? He doesn't think of right or wrong. Cái tâm bình thường không suy nghĩ là thị phi. Không suy nghĩ thị phi nghĩa là sao Quảng Ngân? What does it mean that you don't there's no right or wrong? Meaning you don't gossip. Nghĩa là không có nhiều chuyện. Hả? Hiểu không? Thị phi là chuyện nhiều chuyện. Okay. The Chinese when they say right or wrong, that they actually means gossiping. Gossiping. No, gossiping. Okay? No grasping or rejecting. Không có bỏ mà không có chụp.
không có ruồng bỏ, mà không có chụp. It means you don't reject, nor do you grasp. You don't say that it hurts too much, therefore I don't want you anymore. No, you hurt me too much. You're too bad. You're so bad. You're so evil. I reject you. Okay? Đừng nói là người này ác quá, người này xấu quá, mình không thích nữa. Cái đó là bỏ. Không có. Or you don't say, I love you dearly, you're the love of my life. Okay? Why you look at me like that? Okay? No nihilism or no permanence. Không có đoạn mà không có thường. Okay? And this is the two extremes of human knowledge. Cái đoạn với thường là hai cái lý thuyết mà họ cao đời trước khi Đức Phật tới đó, là hai cái lý thuyết mà cao siêu nhất trong cái nhân loại. Tất cả những lý thuyết nó nằm hai cái cực đoan này. All the human knowledge, all the human postulation are within these two extremes. Nihilism or permanence. Okay? Từ xưa, trước khi mà gặp Phật Pháp tới, thì chỉ có chừng đó thôi. Okay? No profane, no holy. Không có phàm phu, mà không có hiền thánh. Okay? That's the ordinary mind. That's the ordinary mind. Đó là cái tâm bình thường. That's what Mã Dù calls as an ordinary mind. Bởi vì Ngài Mã Tổ gọi cái tâm đó mà là tâm bình thường. Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yes, sir. Ở Việt Nam có thiền sư không? Việt Nam có thiền sư không hả? Có chứ. Mà sao? She says, Wu Yin says, let's go back to the real world. Can we talk about Vietnam for a change? I said, yes. And he says, does Vietnam has Chan masters? I said, yes. Vietnam, of course, has Chan masters, Chan teachers. Then she says, actually, what I mean is that people have commented to her, why is that you're Vietnamese and would learn, you go into the Chinese to learn Chan. Why don't you learn from a Vietnamese master? Okay. Thành ra có người hỏi với thầy, có ý hỏi là họ muốn họ nói xỏ mình, hỏi tại sao người Việt Nam đi học người Tàu làm gì? Đúng không? Right? Thầy cũng cứng họng, sao thầy trả lời được? I said, I'm speechless. What can I say? So Wu Yin says, if you learn the Dharma, how do you know where you're going to learn from a patriarch or where you're supposed to learn? Sao biết bây giờ? Yes, Anna, why do you go learn from a Vietnamese? Because I don't look at you as having superior roots or inferior roots. Right? I don't say because you're not Vietnamese, therefore I only teach you non-Vietnamese stuff. Tại vì cô nói là tại vì cái pháp nó có cao có thấp, thầy nói rõ hơn. Tại vì khi mà thầy nhìn cái cô hỏi, thầy hỏi cô tại sao cô là người Mỹ Tây Cơ mà đi học cái ông Việt Nam làm gì, ông sư Việt Nam gì đó, thì thầy trả lời giúp cô trả lời nó là tại vì ông thầy Việt Nam nó ông dạy, ông lúc nhìn cô, ông qua là cô là người da trắng, người da đen, người da vàng, là người mũi tẹt, người mũi cao, ông chỉ dạy thôi. Ok, thì tại sao quý vị nhìn ông là Việt Nam làm cái gì? If you find such a teacher who only teaches, it doesn't matter if you're white or black, short or tall, young or old, okay? If you find a teacher, do you still look at him as Vietnamese or Chinese or American? Do you?
Mình khi gặp người thầy, quý vị còn phân biệt là ông đó là da trắng, da đen, là da vàng, hay là cao, là thấp, hay là già, hay là trẻ nữa không? Thôi, trả lời vậy thôi. Đó. My answer is that when I learn from a teacher, cái lời trả lời của thầy á, nếu quý vị hỏi thầy câu đó thì thầy trả lời. Lúc tôi đi học thầy á, I look for a teacher. I look for a person who can help me make progress. Khi mà thầy kiếm thầy á, thầy kiếm một cái ông thầy mà có thể giúp thầy tiến bộ. And I will stick to this teacher until I stop progressing. Vậy sẽ học với ông thầy tới khi mà thầy không còn tiến bộ, thầy sẽ bỏ đi. Thầy không biết ông là ai hay là bà là ai. I don't care if it's a male or female. As long he helps me improve, I still am learning, I'm improving, I will stick with him. Okay? Yes, I'm very simple. Cái thế giới thầy nó giản dị dễ sợ lắm. Thầy muốn học hỏi để mà tiến bộ. I want to learn in order to progress. So that I'm closer to the Buddhahood, to the Buddha fruition. Tại vì thầy muốn càng ngày càng tới gần cái Phật quả. Okay? As long as I'm getting closer, I'm sticking around. Nếu ông thầy mà giúp thầy được làm chuyện đó, thầy cứ học thôi. Thầy không biết ổng là ai đâu, hay là bà là ai đâu. If the teacher can do that, I don't care whether it's a he man or she man. I don't care. Why does it matter to you? Conversely speaking, nó ngược lại. Nếu như cái vị đi muốn tu, conversely speaking, if you wish to cultivate, and you say, I only learn from a black teacher. Thầy nói bây giờ cái vị muốn tu, ngược lại cái vị người là muốn tu, nó tôi muốn tu, bây giờ tôi sao? Cái vị nghe cho rõ này. Tôi muốn tu, giờ tôi học với ông thầy nào người da đen thôi. What are the chances you find a teacher, a black teacher, who can teach you Mahayana? Giờ thầy hỏi cái vị á, thầy hỏi cái vị, thì nếu như thầy cái tâm như vậy, cái vị như vậy, thì cái vị làm sao mà kiếm được ông thầy mà dạy được đúng điều kiện cái vị. Okay. So the question is the wrong question. Cái câu hỏi sai lầm. Mình phải đi kiếm ông thầy giỏi, không cần phân biệt chủng tộc, mới gọi là khôn ngoan. Còn nói tôi chỉ đi kiếm ông thầy Việt Nam thì kiếm đi, kiếm cái người mà có cái tâm như vậy, kiếm ra thầy đâu, không ra thầy giỏi đâu. And I'm explaining to you that when you look for a teacher, look for a competent teacher. That's the American way. The Americans do not discriminate whether it's a Vietnamese or you're Jewish or you're black or white or yellow or short or tall or old or young. It doesn't matter. The Americans are very smart. They said, teach me. Give me your wisdom. They don't care. As long as they get what they want, they can't care less who you are. Người da trắng này họ khôn lắm. Họ học là học ông thầy giỏi, họ không cần biết mình là ai hết đó. Okay. Cứ nói cái người mà cứ nói là tôi muốn kêu ông thầy, ông thiền sư người Việt Nam thôi. This person premise of Goyin's question, the person who asked Goyin probably one of her relatives. Chắc là người trong gia đình hỏi cái đó phải không? They said, isn't there a Chan, Vietnamese Chan master? Họ hỏi là không có ông thiền sư người Việt Nam mà. Câu hỏi là trật, it's a wrong question. That's why I answer yes. Hỏi như vậy thầy trả lời, thầy nói có chứ không có. Tại vì câu hỏi sai, thầy mới trả lời có. Sai chỗ nào? The question should be, is there a teacher who's Vietnamese who understands Chan? Câu hỏi phải nên hỏi là có ông thầy nào mà hiểu về thiền mà là người Việt Nam là không?
Chứ biết bao nhiêu người tự gọi mình là thiền sư đâu có hiểu đâu. Biết bao nhiêu người Tàu tự gọi mình là thiền sư đâu có hiểu. There's so many Chinese who call themselves Chan masters. They don't understand Chan. There's so many Japanese who call themselves Zen masters. They don't understand Zen. There's so many Koreans who call themselves meditation masters. They don't understand meditation. There's so many Indian monks and nuns who call themselves meditation gurus. They don't understand meditation. There's so many Thai monks and nuns who call themselves Vipassana meditation teachers. They don't understand Vipassana. What's in a name? Cái tên đâu có nghĩa gì đâu. Cứ này hiểu chưa mới là quan trọng, chứ còn gọi cái tên thiền sư đâu có nghĩa là thiền sư đâu có nghĩa là gì đâu. And you call yourself Chan master, you can call yourself Chan masters as well. So can I. Ta nó trả lời. So my final answer, I know I get offended. Thầy câu trả lời cuối cùng nha. Câu lời cuối cùng. Thầy nói, thầy trả lời có chứ. Ok, có. Nhưng đừng mà trả lời khéo. Có chứ, nhưng điều mình không có duyên. Và trả lời mình nên trả lời như vậy. Không có duyên. Không phải nó nói dối đâu. My answer is that yes, they are Vietnamese Chan masters. Okay? But I have no conditions with them. You don't offend anyone. And it's true. Mình không phật lòng ai hết. Mà cái đó là sự thật. Tại sao? Cái duyên của tôi đó là cái duyên để học với ông thầy giỏi, chứ không phải duyên ông thầy dở. Tôi đâu có tới đâu mà học đâu, giỡn thôi. My answer, I'm not misleading you. My conditions, my demands are that I will learn from a competent Chan master, not from a lousy Chan master. Excuse me, I will not waste my life. Okay? That's why I have no conditions. Hiểu không? Mình trả lời rất là khéo, không có đụng chạm ai hết, mình cho nó mình không có duyên thôi. Nó sự thật như vậy. Quý vị biết không? You have to know the truth. Okay, this is a simple truth. Tiếng nó tùng mà. 我的回答就是我跟那些禅师是没有缘。是真的，没有缘啊，因为我是要找一个很好的善知识。真正的善知识，不只是谁都可以当我的师父，对不对？đâu ai cũng thể dạy mình được đâu, giỡn thôi, mình có tiêu chuẩn nhé. Any questions? Yes, sir. Question about the ordinary mind. You said the ordinary mind has no grasping or rejecting or nihilism or permanence. That's what that's the mind is talking about. That's what he's saying. That's what he explains. Đây là cái ngài Mã Tổ giảng như vậy đó. Ngài nói là không có thường, không có đoạn, không có phàm, không có thánh, không có chụp, không có xả. Yes? I don't quite get it because the phrase ordinary mind makes you think of like our everyday mind, but our everyday mind seems to be filled with those things. Tại sao? Ông hỏi tại sao cái tâm bình thường mà tôi có nó chưa có phàm, có thánh, có chụp, có bỏ, có thì, có phi. Yes. So he's saying his ordinary mind is full of right and wrong. It has grasping and rejecting. Is there nihilism is permanent, there's profane, and there's holy. That's his ordinary mind. How about you? Kim Điền con sao? Tâm con có như vậy không? Yeah, Kim Điền also knows. Có ai như vậy? You, Roberta? Yeah. 你呢？也是对不对？平常的心，他说他平常他的心就是有取有舍，有是有非，有断有长，有凡有胜。
他说平常但是平常是这样的。对对，你看，我那么多时间呢，花了个他还是这样子。Quý vị thấy cái ông này ông nói cái tâm bình thường tôi là có chụp, có thị có phi, có chụp có xạ, có phàm có thánh. Thì nói quý vị thấy buồn dễ sợ không? Mình dạy ông đã gần 4 năm trời, nó vẫn cái tâm vẫn như vậy đó. Thấy khổ dễ sợ không? Yes sir. Thầy con theo con hiểu là tâm tức Phật. Tức tâm thì mà trước nhất mình phải định nghĩa Phật là cái gì? Thì hôm trước thầy có giảng rồi. Phật là tâm quá khứ hiện tại vì lai bất khả đắc. Không có gì đó cái chất của cái tâm mình nó làm như vậy. Thì thủ không mình tạo tác hay là mình làm cái gì đó thì nó là bất khả đắc. Mà trong kinh Bát Nhã cũng nói là sắc bất ngũ uẩn dây công lại cái quá nó không có thật, nó không có bất khả đắc. Thì cái đó là Phật rồi. Cái này con đang suy luận, con đi trật đường này. Con đang dùng cái suy luận, con chết. Con giảng pháp mà con giảng mà dùng cái trí mà suy luận là con bắt đầu đi lạc đường rồi. He is explaining to us based on his inferences. He's making deduction. He says, based on the sutra, it says so and so, therefore and so and so. Therefore, when you use the word therefore, you're using deduction, and therefore he's using his reasoning mind. That's wrong. Giảng pháp này là chết, còn thiền mà con gọi vậy là trật đường rồi. Okay? Anyone else? Cẩn thận, nghe cho kỹ. Anyone else? Tràng, sao? Dạ thưa thầy, chữ bình thường rất là dễ confuse thầy, tại vì cái bình thường của người đời khác, còn bình thường của người tâm tu, cái tâm tu đạo là khác. Very good. Không ngờ ông nào ông thấy được cái đó. Cái này thầy phải không ngờ đó. Tại ông này ông bịa như chuyện lắm. Ông ngồi đó. This guy almost got it right. Why? I was surprised because why? Like he and John. He and John, you know, their imagination is so fertile. You ask them a question, they go crazy. They come up with 100 different reasons. And that's when you sit there and you patiently wait and they say, oh, yeah, you try to nod and try not to smile, you know, and not betray your disappointment. But he almost got it. Very good. What did he say? Congratulations. That's very good. You see, the boy has got etiquette. See, that's etiquette right there. Huh? Very good. Let me paraphrase him. He doesn't quite get it, but he's on the right track. This mind of the Buddha, this is an elaboration of this original teaching. This mind is the Buddha. Đây là cái lời giảng nghĩa của cái câu đầu tiên là tâm tức tâm thì Phật. This mind is the Buddha. Okay? That's the teaching. And he elaborates. Ngài mới giảng tiếp. No, this ordinary mind, cái tâm bình thường của quý vị, okay, là nó không có tạo tác. Okay? This mind is not creating karma. What does it mean? It's the key right there. Thành quý vị, cái lời dạy tổ sư này dễ sợ lắm. Từng cái chữ nó có cái ý nghĩa, từng cái chữ, cái sự thứ tự nó có ý nghĩa. See, there is each word of these Chan masters they teach is very, very precise. The order is very precise. He says, the first thing he says, no creating of intentions. Okay? Very good. Không tạo tác, nghĩa là sao? Không có suy nghĩ. No thinking. Nghe rõ không? Cái tâm này là cái tâm không suy nghĩ. Không suy nghĩ, người này là Việt Nam, là người này là người Tàu. Cái tâm mà còn suy nghĩ như vậy, kiếm thầy không ra đâu con ơi. Ok? Con nói là tôi phải đi học thiền sư người Việt Nam, đó là bắt đầu suy nghĩ đó, là ông thầy giỏi, ông thầy dạy đâu. Đừng có tưởng bở. Hỗn.
You understand that? Xian Che? Your premise is wrong already. Your mind. Yes, your mind has, right or wrong, has grasping and rejecting, has nihilism and permanence and profane and holy. But the problem, guess what? It's because you're thinking. This man here is not thinking. That's the difference. That's what David alluded to. He says, you're talking ordinary mind of an ordinary person and ordinary mind of a sage. It's very different. Cái tâm bình thường này là cái bình thường của người phàm phu, nó khác tâm bình thường của người thánh nhân. Vì tinh nó tùng mà, tính trạng xin. Phản phu là tính trạng xin, gần Phú Sa là tính trạng xin, bú ý样的，都是tính trạng xin. 对不对? Okay? That's the idea. You understand that? The ordinary mind here refers to the ordinary mind of a bodhisattva. Cái này cái tâm bình thường của một người Bồ Tát. Họ không có tạo tác. They don't think. 老师，这个无这样做的时候，可以解释为无己难嘛？要真吗？不是。是这样做的时候就。这样做就是你不要想。不要想。没有思想。Not thinking. Okay? No intentional creation. Vô tạo作, vô tạo tác có nghĩa là quý vị không có suy nghĩ. Không có suy nghĩ. No thinking. Ordinarily, this Mazu disciples that he's trying to teach, they're not thinking. Yes, sir. So could you say that what he's saying is that each of us, our ordinary mind and its confused minds, it's the same as the Buddha if only we were to stop thinking and engage in thinking about right and wrong and all those things, then our mind is the same as the Buddha. Yeah, well that's the intellectual explanation. This teaching here, remember, this is in the section of Bodhisattva, so I chose the Mazu teachings that apply to Bodhisattvas. It's not for ordinary people. When Mazu says his ordinary mind, my ordinary mind, he says my ordinary mind. That's what he's talking about. Quý vị nghe, cái này là thầy đang dạy, thầy chọn lời dạy của ngài Mã Tổ là ngài đang dạy những vị Bồ Tát. Trình độ Mã Tổ là đang dạy Bồ Tát. See, Mazu was teaching Bodhisattvas. Chinese Bodhisattva. So he says, okay, children, ordinarily, my mind, I don't think. Ngài nói, này các con Bồ Tát à. Okay? Bình thường, thầy không có suy nghĩ. Thầy không suy nghĩ. Thầy không có phân biệt thị phi. I don't discriminate right from wrong. I don't reject, I don't grasp. Thầy cũng không bỏ, mà thầy cũng không chụp. I don't believe in nihilism. I don't believe in impermanence. Thầy cũng không nghĩ về cái đoạn, mà cũng không nghĩ về cái thương. I don't think about ordinary or I think about holy. Thầy cũng nghĩ về phàm, cũng nghĩ về thánh. Ông đang diễn tả cái cảnh giới của ông á. He's describing his state. You see, he says, this is where I am. Ngài đang nói, ta đang ở cái cảnh giới như vậy nè. And so can you. This is my ordinary mind. Cái tâm bình thường tôi là như vậy. 我的平常，我的心平常就是无是无非，无舍无取，不断无常，无反无胜。这平常我的心是这样子，你呢？好bao nhiêu? Tâm con ra sao? Đó là ý nghĩa của cái lời dạy này. Dễ sợ không? Isn't that beautiful?
Ông thầy ông thương học trò. I mean, this is you talking about a person, ngài Mã Tổ, một người nổi tiếng là thầy dạy rất là dữ. Mã Zu is known to be a very harsh teacher. And that I see in here such love for his students. Cái này là cái việc biết không? Thầy đang nhìn cái lời dạy, thầy mới thấy cái tâm của ngài Mã Tổ thương học trò dễ sợ. Nó là con ơi con, cảnh như thầy như vậy, con có biết không? He says, children, this is where I am. How much he adores his children. He says, you can be there too. If I'm like this, you should be like this. You can be like this as well. Ngài nói, quý vị nhớ, hồi đó là cái thiền tông nó còn yếu lắm. Ok, mới cái đời Mã Tổ là đời thứ ba, đời thứ tư của cái thiền tông. What happened in Mã Zu era? Who was like the third or fourth generation in early Chinese Buddhism. So aren't many practitioners. Hồi đó không bao nhiêu người hiểu cái Phật pháp đấy. Mới đời thứ ba, đời thứ tư bao nhiêu người được. Ok. Thành ra ngài đào tạo rất nhiều nhân tài. That's why he trained a lot of advanced disciples. Does it help? Okay? Quý vị hiểu được không? Okay. So, what does it have to do with you? Với nhìn thì như vậy, đối với quý vị ý nghĩa là sao? It's not about you can be like this. Okay? It's about reminding you that if Ma Zu is like that, and you aspire to learn from Ma Zu, then be like him. Do not think. Do not gossip. Do not reject. Do not believe in permanence and nihilism. Do not differentiate between ordinary and sagely. Do not. Thành đối với quý vị là sao? Phàm phu là sao? Thì quý vị đang tu cái đạo của Ngài Mã Tổ dạy. Thì muốn tới đó thì bắt đầu tập đi. Đừng có suy nghĩ, đừng có phân biệt thị phi, đừng có nói nhiều chuyện. Ok? Kệ người ta làm gì kệ người ta, mình không cần nói, mình im lặng thôi. Người ta hỏi mình, tại sao mà cái đó đâu phải là người tiên thầy hỏi, nghe người ta hỏi câu hỏi tại sao thiền sư Việt Nam đi học thiền sư Tàu, biết bao nhiêu người hỏi thầy cái câu đó rồi, mà thầy chỉ có câu nào trả lời xứng đáng, ngày hôm nay mới nghĩ ra câu xứng đáng. Mình không có duyên, nói nhẹ nhàng vậy thôi, nó dốt mình hỏi làm gì, giảng làm cái gì. Okay? So people often ask me that in the past. How come you learned from a Chinese monk, not a Vietnamese monk? And I didn't have a very polite answer. Now I just came up with one. No conditions. Okay? No conditions. So if you're practicing the path of Ma Zu, then stop doing these things. Let go. Xả bớt đi.听得懂吗？你是在修马祖的道，所以你不要想太多，不要取，不要舍，不要想是非。OK， 反胜，不要分别，好不好 ？OK。Bớt cái phân biệt đi, kệ người ta mỉa mai. You know, cái lịch sử cái người thế gian pháp người ta thích cái đối thoại bàn luận. You see, the worldly dharma, they admire eloquence. Okay, it brings to mind a few anecdotes of đời xưa đó. Thầy nghĩ là cái chuyện đời xưa đó, an anecdote of back then in China, where they have a lot of small countries. Hồi xưa đời xưa đó có nhiều cái nước Trung Hoa nó chia 5 xẻ 7, có nhiều cái nước nhỏ nhỏ, nó có từ vua nhỏ nhỏ, and
So there is one country that became very rich and powerful. Cái thời của một lúc đó, cái nước Sở là rất là cường thịnh. So what happened is that when you have one country that's have a powerful army, then the other countries will come and buddy up to them. Thì mấy cái nước yếu kia tới để mà làm quen, làm thân. So what happened is that one country, okay, cái nước Tề đó mới gửi sứ giả tới để mà gọi là cầu cống, người ta hầu để mà gửi quà tới tặng cho ông vua này. So what happened is small country here sent his emissary to pay tribute to him, offer him something, and so on. So back then, this powerful country says, you know what? He's from this country, and that's embarrassed them. Thành bên kia mới gọi là chơi dàn cảnh, dùng để mà làm mất mặt cái sứ giả nữa này. Okay, they like to do that. Okay, they like to embarrass you, so that they feel superior. Hồi đó là như vậy, chuyện thông thường nó is very commonplace back then. So this emissary came. Guess what? He's wearing an old vest made of leather. Okay, very old, and he's riding a horse that's like thin and hungry, and with hair falling apart. Okay. Like boarding horse. Thì ông sứ giả này mặc cái áo cừu mà cũ rách rồi. Okay, rồi cởi con ngựa. Đây làm sứ giả chứ, mà đi tới đi cống hiến người ta mà cởi con ngựa vừa già vừa ốm, sừng nó lộ ra. You can see the ribs on the horses, and the hair is falling apart, and lông thì sơ sài. He went there, and so this king here, cái vua Sở này mới nghe như vậy. He says, what? That's embarrassed guy. Ông nói là mình càng có lý do để mà làm mất mặt cái nước này, để cho nó dạy nó một bài học. Okay? So what did he do? He says, when he comes, close the doors, close the gates. So nói khi mà ông sứ đó tới, đóng cửa thành lại, không cho nó vào. Okay? So they did. They closed the gates when the guy showed up and said, who are you? What are you doing here? He says, I'm an emissary from my country to go come see and pay tribute to your king. He says, bam, they close the door right away in his face, right in his nose. Okay? It is all prearranged. Cái này vui dễ sợ. Can you imagine you come for as ambassador, and they bam, they close the door in front of you. And they said, and so the gatekeeper said, go this way. And they point him to a dog hole on the wall which has been made already. Ông vua Sở mới đục cái lỗ nơi cái tường đó bằng đủ để mà cái vai ông đi vào thôi. Cái lỗ chó đó, hồi xưa gọi cái lỗ chó đó, tại con chó nó vào thành nó đuôi phải chui vào cái cổ đó, cái lỗ đó thôi, nó đâu có đi ra cửa được. Okay, so it's called a dog hole. He says, you know, my king tells me that you should use this opening here. It's power play. Okay, cái đó là ép người ta. Okay, so what did he say? So cái ông sư giảng nói gì? He says, okay, I'm glad to do it. I'll be glad to do it, but you should know. Ông nói, được, tôi sẵn sàng đi qua. Nhưng mà quý vị nói cho ông vua nghe chuyện này nè. Okay, cái lỗ này, cái lỗ chó. Mà tôi vào đây, tôi vào chuồng chó, tôi mới qua cái lỗ này thôi. Còn người thường tôi qua cái cổng. So he says, please go back and tell your king, this is a dog hole. Okay? When I climb through this dog hole is to enter a dog's house. But I am a person. I'm here to see your king. I should use the front gate. Bang, the gate opened right away. ông vua đật, mày ra mở cửa cho nó thôi. So he walked in. Next test. Cái lần thứ nhì, cái thử thách thứ nhì. He arranged for a bunch of, see, this ambassador, not only is he wearing cheap clothing, but he's short about the same height as Joseph. Tinh nó tùng mà.
Dog hole, xong rồi xua, chỗ chó, chuồng chó, chuồng chó. Tôi vào chuồng chó, tôi vào thăm vua, đâu phải tôi vào thăm chó đâu mà bắt tôi treo cái lỗ này. You see, 我是在这里看你的网，不是在看你的什么狗。Okay? Can you see that? So next test, he have rows of these. This guy is short, about the same height as Joseph. So he have a lot of guards blocking his way. The tall, holding these long spears, looking very fierce, stopping his way, blocking his way. Là cái gì? Cái mẹo thứ nhì là ông nói ông vua ông sai mấy cái người lực sĩ ấy, cao mà to đẹp trai, đúng như thiên thần, cầm cái giáo chổng ra trước chặn đường này. Okay. Ông này cởi ngựa tới. You remember this guy is short. And he's about stands up to the level like Joseph, the level of these Claude Van Dammes, đứng tới lều rú người ta. Ông nói get on my way. Ông nào nhỏ xíu mà ông la ông hét, ông nói tía. I'm here to see the king and to make offerings to the king, not to fight with you. That's why what is it, meatheads doing here, blocking my way. Nói tôi tới đây để làm hòa với vua quý vị, chứ không phải để mà đấu tranh quý vị. Thì lính tới đây làm cái gì? Đánh ạ. So, I'm not here to fight you. Get out of my way. Nó là tôi tới đây phải để đấu đánh lộn quý vị. Đâu cần lính thứ này đâu. So he made way. Next came. Nó là cái gì? Nó nói. So he says. So then he went and saw the king, gặp được ông vua. Thì ông vua toàn là thần ấy. So the king is certainly surrounded by a lot of his officials. One official said, "Who are you?" I said, "Yeah, I'm so from." Ông nói, ông là ai? Nói, tôi là sứ giả từ nước Tề. He says, I heard that your king, a lot of officials in your country. Your king is on your country was at one time in trouble, and a lot of the officials killed themselves for the king, for failing the king. Okay, and your family has been officials in your country for so many years. So were you coward? You couldn't kill yourself. Okay. Thì ông Quang mới nói là tôi nghe nước Tề quý vị là lúc rất là bại hoại, đến lúc mà rất nhiều trung thần họ tự tử, tại họ mất mặt với vua, họ đã không đủ sức phục vụ vua. Gia đình ông á là sứ giả, là từng làm quan cho cái nước Tề đã lâu nhiều đời rồi. Bộ ông hèn hạ độ mà không dám tự tử hả? Để làm tổ cái lòng trung với ông vua hả? So the guy says, yeah, it's true that a lot of our officials kill themselves. Ông sứ giả trả lời đúng, có nhiều trung thần xứ tôi đó là tự tử để mà tại vì hổ thẹn đã không làm tròn cái lòng trung với Chúa. Như tôi không tự tử, but I chose not to kill myself. Why not? Because I need to be alive to pick the proper king so that my country can improve. Nó là tôi phải sống để tôi chọn vua cho đàng hoàng tôi thờ, để mà huy phục lại cái nước tôi chứ. Chết đâu có lợi gì. Okay? And so so they have all kinds of tests to test this guy and to embarrass him, and he uses his tongue. He have a very sharp tongue to answer all their tests. Thành cái ông sứ giả này, cái miệng lưỡi ông dễ sợ lắm. Thử bao nhiêu ông trả lời như một cách dễ dàng hết.
So when he passed through a lot of these officials' questions, answered a lot of these official challenges. Mấy ông quan thử, ông này trả lời hết, mà bẻ mặt mấy ông quan kia nữa. And then he got walked near the king. Tới ông vua rồi. And the king suddenly look at him and say, and then pay attention. Thầy mới thấy rằng là có một cái người tù binh được người lính đang dẫn người tù đi ngang cái triều. So he saw a prisoner being escorted across the court. So the king looked at him. So he says, wait a minute, isn't he from your country? From your country? Ông vua cũng ngẳng lắm. Ông nói này, có phải cái người đó nước Tề phải không? Cái người cùng xứ của sứ giả. Ông nói, đúng rồi, nước Tề. So his officials, yes, he's from the emissary's country. He's a countryman of the emissary. So the king says, wait a minute. How come he's your countryman? He's got for being a thief in my country. Is that all your people are thieves? Ông vua mới làm bộ hỏi, ủa, té ra cái ông đó tù nhân là tại vì đã bị bắt vì ăn cắp, vì trộm cắp. Hình như là cái nước Tề cứ vì toàn là trộm cắp không thì phải. So the emissary says, ông sứ giả mới nói, you know, in my country, my country is well known for the tangerines. It's extremely sweet. Ông sứ giả tên bơ nói là bẩm mà tâu bệ hạ, cái xứ của tôi đó có trồng quýt rất là ngọt. Okay? And on the way over here, I stopped by the market and bought some seems to be the tangerines from my country. And I asked, yes, from my country. Thì tôi mới hỏi, cái phải là quýt của cái nước Tề. Nó nói, đúng, cái xứ nó cái quýt nước Tề. But you know what, Your Majesty? These tangerines here, I taste them are so sour and bitter. Nó là cái quýt ở đây nó chua lét. Này, vua thấy không? Cái quýt của xứ tôi nó ngọt chứ sợ mà qua đây bỗng nhiên nó chua lét. Sao kỳ vậy đó? So he says, you see, Your Majesty, the tangerines in my country is so sweet. When you bring it to this country, all of a sudden it becomes so bitter and so sour. Similarly, people in my country are very honest and very good citizens. Somehow they come here and they all become thieves. Ông nói, bẩm bệ hạ, cái người nhân dân ở xứ con đó, toàn là người tốt không à. Bỗng nhiên qua đây xong nó bỗng thành người xấu. Có hiểu tại sao nữa. So the king says, I apologize. We've been trying to embarrass you, but we ended up being embarrassed by you. Please have some tea. Ông hoàng đế, ông vua mới nói, tôi xin lỗi. Tôi thành thật nói sứ giả là chúng tôi đã cố gắng, đã bêu xấu, sứ giả bị bêu xấu không được, mà cuối cùng chúng tôi bị bêu xấu. Thành mời cái sứ giả ngồi xuống uống trà chơi. My point is the worldly dharmas, they like to debate. They like to show off their intelligence and their smart. Thì khi nói cái gì, cái thế gian pháp nó tròn cái bề ngoài, nó tròn cái hơn, nó tròn. Okay, nó tròn cái lấn. Okay? Transcendental dharmas. Okay, we don't do that. We yield. Okay? Cái pháp xuất thế đó, mình có làm những cái chuyện đó. Okay? We have no business trying and competing and trying to win. Cái pháp xuất thế đó, không cần phải thắng, không cần phải hơn người ta. Để người ta hơn đi. Đúng rồi, mình không có duyên, chứ không phải là tại vì mình không đủ căn cơ, chứ không phải là người ta muốn hiểu gì kệ người ta. Tôi dở không ai dạy, thành ra cũng thầy tàu thấy tội nghiệp thương dạy đại một tí vậy thôi. Mình dốt nữa, học gì được. You understand that? You don't try to outsmart, you don't try to out-debate them. If those people says, how come you can't learn from a Vietnamese Chan master? My reply, they could construe it as, I'm too stupid.
I'm not worthy to be taught by a Vietnamese Chan master. And I happen to stumble on a Chinese Chan master and say, oh, you're so stupid, I teach you a little bit. Okay? It's okay. Kệ mình thua đi, đừng có hơn người ta. You understand that? Quý vị hiểu không? Mình không cần hơn, để người ta hơn đi. Can you get that text? We're not going to prove our superior worth. We're not going to prove ourselves. We're not out debate people. Mình không cần hơn ai hết. Người ta nói gì kệ người ta. Mình chịu thua. You yield to them. Okay? This is not a fight. Cái này không phải để đấu. Không phải để mà lên mặt làm lẽ. It's not about, you know, it's not about competing. So this emissary is always to try to prove that he's not as stupid. Cái người sứ giả này là muốn chứng minh là mình không phải ngu như người ta tưởng đâu, không thể khi thường mình đâu. Pháp xuất thế mình kệ cái thường cũng không sao hết đó, không sao hết đó. Hơn thua đâu có nghĩa gì đâu. You understand that? So the emissary is always trying to prove he's not stupid. He's someone to be reckoned with. You cannot slight me. You cannot outsmart me. I'm very smart. You're not as smart as I am. I out-debate you. That's worldly dharma. Transcendental dharma, it's okay. We're inferior. It's all right. We don't care to win. Thắng làm cái gì? Hơn ta làm cái gì? Tiếng nó tùng mà. Sư chiên pháp, chứ sư nì yào bìa rần cung chinh nì, bìa rần rân sư nì sẽ hẳn hào ra rần, hẳn chữ tờ rần. Ok? Cơ sư, chú sư chiên pháp, chứ sư, wo mình bù bì, mấy dấu bì sai, mấy dấu chân. Bút chân, bút than, bút chiếu, bút chư sự, bút chư lý. Không tranh, không tham, không cầu. Ok? Không tư lợi. Cái đó là pháp xuất thế. That's the transcendental dharma. No fighting. No greed. No seeking. No selfishness. Ok? Cái đó là cái pháp. Chứ đánh lộn người ta làm cái gì? Okay? You get it? Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right, time is up. Hết thời giờ rồi. Okay? If you have no questions, we can do the transference. Nếu quý vị không thắc mắc thì mình sẽ hồi hướng công đức. Okay, let me close this file first. Mine is Buddha 685. Okay, 685 is the next time we go to 685. Thank you for coming. Thank you for the excellent lecture. Okay, transference. Hồi hướng công đức.